Ở những tập trước của Hải Âu Bay, chúng mình đã cùng nhau tìm hiểu về những mảnh ghép thiên nhiên cũng như văn hóa của vùng đất Cù Lao Dung. Nhưng khi ngẫm lại, cơ hồ trong tâm trí lại đặt ra một vài thắc mắc. Từ khi nào và nhân duyên gì đã tạo nên nền tảng về địa hình địa mạo của vùng đất Cù Lao Dung, một ốc đảo xanh bốn bề là dòng chảy mang nặng phù sa của dòng sông Hậu? Những ai đã đặt chân đến vùng đất này đầu tiên, dấu tích của họ bây giờ ra sao? Những câu hỏi đầy tính truy nguyên ấy thôi thúc chúng mình tìm kiếm những tư liệu từ giới nghiên cứu, hỏi han những thân hữu nhiều chữ là những người am tường về lịch sử, địa lý. Cùng với thông tin thu thập được trong hành trình điền dã, chúng tôi hy vọng có thể phác họa một góc nhỏ bức tranh lịch sử của vùng đất này. 7.000 năm trước, đồng bằng sông Cửu Long chưa hình thành. Khu vực này khi đó là một vịnh biển nông với mực nước dâng đến Phnom Penh, Campuchia. Qua thời gian, nước biển rút dần, phù sa từ dòng Mekong bồi tụ. Đồng bằng sông Cửu Long nhờ đó vươn ra biển Đông trung bình 16m/năm, mở rộng theo hướng Cà Mau 26m/năm. Sau 6.000 năm, đồng bằng sông Cửu Long trở thành vùng châu thổ lớn thứ ba nhưng non trẻ nhất thế giới. Căn cứ vào đây, có thể khẳng định lịch sử hình thành địa hình, địa mạo của Cù Lao Dung diễn ra tầm vài nghìn năm trở lại đây và tiếp tục mở rộng diện tích ở các khu vực bãi bồi cho đến hôm nay. Cũng nên nói thêm, Cù Lao Dung không được hình thành từ các đứt gãy hay vận động kiến tạo mảng bề mặt mà hoàn toàn là dạng địa hình trầm tích phù sa. Sông Hậu khi đổ ra Biển Đông mang theo lượng phù sa khổng lồ, sự gặp nhau giữa dòng chảy của sông đẩy ra và thủy triều hải lưu của biển đẩy vào đã làm phù sa lắng động lại ở cửa sông, tạo thành các bãi bồi và lâu dần nhô lên thành dải Cù Lao nằm giữa các cửa sông. Trải qua quá trình hình thành hàng ngàn năm bởi bàn tay diệu kỳ của thiên nhiên, Cù Lao đã chính thức chào đón những cư dân đầu tiên đến với vùng đất này để cư trú. Nhiều giả thuyết cho rằng cư dân đầu tiên chọn Cù Lao này để sinh sống là những nhóm lưu dân ngũ quản đã định cư trước đó ở các khu vực đất liền. Sau đó một nhóm nhỏ trong đoàn người đã chọn băng qua sông Cái để đến đây định ấp vì những lý do riêng. Và chúng tôi tự đặt câu hỏi rằng phải mạnh mẽ lắm người ta mới có thể chọn định cư ở một nơi mà chèo ghe sợ xấu cắn chân, xuống sông sợ đĩa, lên rừng sợ ma. Trong nhiều chuyến đi điền dã tại đây, chúng mình thường được người dân chia sẻ về một nhân vật lịch sử đã từng có thời gian lánh trú tại nơi này, đó là Nguyễn Ánh. Người sau này đã lên ngôi vua với niên hiệu là Gia Long, chính thức lập ra triều Nguyễn. Ngày nay, tại Cù Lao Dung, chúng mình đã đi qua nhiều địa danh mà người dân thường lý giải rằng có liên quan đến hành trình bôn tẩu của chúa tôi Nguyễn Ánh, ví dụ như rạch Long Ẩn là nơi ông đã ẩn náu, rạch Trường Tiền là nơi đặt xưởng đúc tiền, hay Cồn Chén là nơi ông đã làm rơi chiếc chén ngự dụng xuống trong quá trình lánh nạn. Và còn một giai thoại thú vị về tên gọi đầy tính mỹ miều của trái bần. Giai thoại này gắn liền với hành trình bôn tẩu của chúa Nguyễn Ánh tại vùng sông nước miền Tây khi trốn chạy sự truy đuổi của quân Tây Sơn. Trong lúc đói lả, ông được người dân địa phương cứu đói bằng bữa cơm đạm bạc với món canh chua nấu từ quả của một loài cây mọc hoang ven sông. Thấy món ăn ngon nhưng tên cây lại là bần, gợi sự bần cùng, nghèo khổ, lại nhìn dáng cây thướt tha rủ bóng xuống mặt nước giống như cây liễu. Ông bè đổi tên chữ cho loài cây này là Thủy để tri ân loài cây cứu giá. Trở lại với những câu chuyện gần hơn, những câu chuyện thực tế về những người đang sinh sống tại Cù Lao Dung. Sau thời gian tìm hiểu nơi đây, tụi mình nhận thấy rằng nếu phù sa là món quà mà thiên nhiên dành tặng cho Cù Lao Dung, thì chính con người đã biến món quà ấy thành một vùng đất trù phú. Không còn biết chính xác ai là người đầu tiên đặt chân lên mảnh đất này. Mọi người sống ở thời điểm hiện tại chỉ biết rằng từ hàng trăm năm trước, theo dòng chảy của sông Hậu, những đoàn người Việt, người Khmer, rồi người Hoa đã lần lượt tìm đến đây để lập nghiệp. Rồi thời gian trôi qua, bằng sự kiên trì và bền bỉ, họ khai hoang từng vùng đất để trồng mía, trồng cây ăn trái, và những bước chân năm ấy dần tạo nên một cộng đồng gắn bó bên dòng sông Hậu. Và khi được tiếp chuyện với người dân nơi đây, tụi mình lại càng hiểu và cảm nhận nhiều hơn tình cảm của họ đối với mảnh đất này như thế nào. Đó không phải là câu chuyện của một người, hai người hay một nhóm, mà đó là câu chuyện của cả một cộng đồng. Nguồn năng lượng mong muốn phát triển của cộng đồng làm cho hành trình của Hải Âu Bay như được tiếp thêm sức. Và tụi mình biết rằng hành trình của vùng đất này vẫn đang tiếp tục được viết nên mỗi ngày.
không còn là câu chuyện của những người đi mở đất năm xưa, mà là câu chuyện của những người đang tiếp nối, gìn giữ và phát huy những giá trị mà cha ông đã dày công vun đắp. Đến đây, chúng tôi xin được khép lại câu chuyện tuần này. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe những lời kể của Hải Âu Bay. Hãy ủng hộ kênh bằng cách subscribe, like video, bình luận ý kiến đóng góp. Tụi mình sẽ đọc từng bình luận và cải thiện thêm. Xin chào và hẹn gặp lại nhé!